Xin chào các anh em. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tập đệm hát một ca khúc rất nổi tiếng của nhạc sĩ Lam Phương, Tình Bơ Vơ, ở giọng nữ với chủ âm La Trưởng. Tiết tấu đệm sẽ là điệu Silo Rock. Và bây giờ Thắng sẽ minh họa cái hợp âm ở đoạn phiên khúc. Đầu tiên chúng ta sẽ có hợp âm La Trưởng hoặc La Sút 2. Tùy các anh em nha, đơn giản là một cái đoạn intro chúng ta cứ đệm điệu Silo Rock và chúng ta hát nhẹ nhàng. Câu đầu tiên ở đoạn phiên khúc chúng ta có hợp âm La Trưởng. Càng nhìn em yêu em hơn, ngay chữ hơn chúng ta không đánh mà chúng ta phải rải, hoặc chỗ này chúng ta cũng có thể rải ở hợp âm La major 7 cũng được nha. Đó, Thắng làm lại. Càng nhìn em yêu em hơn và yêu. Đó, thì chúng ta rải thì nó mới tình cảm, sẽ có hai hợp âm La major 7. Rồi chúng ta giữ nguyên cái đội hình này, chúng ta di dời lên đây, chúng ta rải xuống. Đó. Chúng ta xem như rê thứ, nếu mà phạm xuống di mí cũng được nha, S9 và bát la. Học âm rê thứ S9 bát la. Làm lại nhé. Càng nhìn em yêu em hơn và yêu em mãi. Trở lại mãi, dù phút rê trưởng êm đềm năm xưa. Trở lại La Trưởng hoặc La Sút 2. Rồi nay đã vẫn là rê trưởng, những cái chỗ đơn giản thì Thắng lướt nhanh qua nha. Nay đã đi vào quên lãng, vẫn là La Trưởng hoặc là La Sút 2. Lãng ta không cần đếm phách đâu, chúng ta cứ nhẩm 2-3 cho nó nhẹ nhàng đi. Quên lãng 2-3 thì đây là hợp âm đệm trước hát sau, hợp âm mi thứ 9, một dây trên và bốn dây dưới. Chúng ta bấm vào nốt pha thăng ở đây trên dây 4 ngang 4 và ngón trỏ bấm vào nốt rê trên dây 2 ngang 3. Chúng ta đánh một dây trên và bốn dây ở dưới nha. Mi thứ 9. Hợp âm đệm trước hát sau. Trời vào thu. Chúng ta chuyển qua hợp âm rê major 7. Trời vào thu. Việt Nam. Chúng ta nhích cái ngón trỏ lên đây. Đây là hợp âm rê thăng thứ 7 giáng 5. Trời vào thu là rê major 7. Việt Nam. Xin lưu ý, hợp âm rê thăng thứ 7 giáng 5 thì chúng ta rải, bởi vì nó không đủ thời gian. Chúng ta sẽ có hợp âm liên tục. Việt Nam buồn lắm. Chúng ta qua hợp âm son thăng 7 với chữ lắm. Em ơi. Chúng ta về đô thăng thứ 7. Đó. Mây tím. Pha thăng 7. Đang dâng cao với si thứ 7. Mà tình yêu si 7. Si thứ 7 trước nha. Mây tím đang dâng cao với mà tình yêu si 7 chưa lên ngôi. Hợp âm mi sút 4. Chúng ta cứ bấm mi trưởng nhìn như thế này nè. Đồng thời chúng ta nhét cái ngón út vào nốt la ở đây. Đó. Tình yêu chưa lên ngôi. 2, 3, 4. Phách 3 và phách 4 chúng ta sẽ đánh hợp âm mi 7 thăng 5.
rất là dễ. Ngón trỏ bấm vào nốt son thăng ở đây. Ngón hai bấm vào nốt đô trên dây 2 ngăn 1. Và chúng ta đánh một dây trên kèm 4 dây dưới. Thắng đọc là nốt đô để cho các anh em dễ nhìn thấy. Nhưng đây là nốt, phải hiểu là nốt si thăng trong hợp âm mi 7 thăng 5 nhé. Mà tình yêu chưa lên ngôi, rồi chúng ta tiếp tục vào đoạn phiên khúc 2. Thì các hợp âm ở đoạn phiên khúc 2 gần như là sự lặp lại của phiên khúc 1 mà thôi. Vẫn là những hợp âm như vừa rồi đó. Tua nhanh nhé. La sút 2 rồi đệm trước hát sau với hợp âm mi thứ 9. Rải rê thăng thứ 7 giáng 5 và son thăng 7. Phá thăng 7. Chúng ta về mi 7. Chúng ta về ở la sút 2 để cho nó lấp lửng chỗ này. Nó không hẳn là la thứ mà nó cũng không hẳn là la trưởng. Lấp lửng nha, la sút 2. Rồi chúng ta hát vào điệp khúc. Em đâu ngờ là thứ. Em đâu ngờ có ngày đàn đức dây tơ. Một phút tim em mất trọn kiếp em vương sầu nhớ. Có hợp âm la thứ với thế bấm như sau. Ngón áp út chúng ta bấm vào nốt đô ở đây. Nốt đô trên dây 3 ngăn 5. Ngón út bấm vào nốt mi trên dây 2 ngăn 5. Và cái ngón số 2 này nè, chúng ta bấm vào nốt la trên dây 6 ngăn 5. Chúng ta đánh một dây trên và 3 dây dưới. Thì cái cách đánh nó là màu sắc của blue, bởi vì nó có cái nốt mi nó treo suốt ở đây. Sau đó là sự thay đổi nốt bass đi lùi từ la, son thăng, son bình, pha thăng và pha bình. Còn cái màu nốt mi nó treo ở đây thì nó vẫn là nghe nó xuyên suốt. Em đâu ngờ là thứ có ngày. Hai nốt này chúng ta vẫn giữ hợp âm la thứ major 7 bass son thăng. Đàn đứt dây tơ chúng ta bass son ở đây là hợp âm la thứ 7 bass son bình. Chỉ thay đổi nốt bass thôi. Bây giờ thắng làm lại cái câu đầu nhé. Em pha thăng thì chúng ta mới thay đổi một phút. Chúng ta có hợp âm pha thăng thứ 7 giáng 5 hay còn gọi là la thứ 6 bát pha thăng. Một phút tim anh ướt. Chúng ta đi lùi tới hợp âm pha major 7 với cái câu tim anh ơ hờ. Tròn kiếp son trưởng em vương sầu nhớ. Major 7. Khi về tới đô major 7 chúng ta mới đánh rải như slow rock lúc đầu. Trọn kiếp anh thương sầu nhớ 2 3
7 với 2 ngón như thế này. Rồi, nốt mi ở đây chúng ta vẫn giữ lại, chúng ta chỉ thay đổi, chúng ta đi lên nốt đô thăng. Đồng thời ngón trỏ chúng ta thay thế cho cái ngón số 2 để chúng ta bấm vào nốt mi. Đó. Đô major 7, hợp âm đô thăng thứ 7 giáng 5, đệm trước hát sau. Nói đi em, để chúng ta qua rê thứ 7 đó. Nói đi anh, cả đời chúng ta có hợp âm son 9 suốt 4. Cả đời mình đã đi tìm, đô major 7, cả đời pha major 7, mình xây ước mơ. Si thứ 7 giáng 5, cho ngày si 7, mộng đẹp nên thơ. Mi suốt 4 cuối cùng. À, chúng ta lại hợp âm đô thăng thứ 7, hoặc chúng ta giữ luôn mi 7 cũng được. À, từ mi suốt 4 qua mi 7 luôn cũng được. À, nhưng Thắng muốn có thêm mi nữa này. Cuối cùng là tiếng bờ vờ. Thì chúng ta sẽ có hai hợp âm đô thăng thứ 7 và mi 7. Cuối cùng là tiếng bờ vờ. La suốt 2. Vờ. La trưởng nha, không đánh cello nữa, bởi vì ở đầu tiên thì chúng ta hát cái câu là càng nhìn em đúng không? Còn bây giờ nó không có cái chữ càng nhìn em nữa, mà nó vào cái câu nữa ở sau đó. Cho anh xin một đêm trăng trối. Rồi còn lại những gì diễn ra sau đó thì nó giống như cái hợp âm ở đoạn phiên khúc mà Thắng đã chia sẻ đến các anh em. Bây giờ Thắng sẽ đánh lại điệp khúc một lần nữa nha. Và Thắng đánh luôn đoạn phiên khúc cuối để chúng ta kết bài hát này. Trọn kiếp em vương sầu nhớ. Nói đi anh, cả đời mình đã đi tìm. Cả đời mình khi chúng ta lặp lại để hát kết thúc bài hát đó. Nhưng trước đó các anh em khi mà đệm hát thì chúng ta đệm một lần từ đầu đến cuối, rồi chúng ta đánh gian tấu thì bằng melody của đoạn phiên khúc 2 đó. Thank you.
sau đó sẽ hát ở điệp khúc và kết bài hát này. Hy vọng các anh em sẽ có một màu hòa âm có nhiều điểm tương đồng với ca khúc Tuổi Đã Buồn của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn. Và chúng ta sẽ có nhiều lựa chọn để chúng ta thêm hoặc bớt là tùy vào cảm xúc của các anh em nhé. Từ đầu đến giờ, đây là sự gợi ý rất đơn giản của Thắng Trần. Còn lại mọi việc, Thắng xin dành cho các anh em. Bây giờ Thắng xin được chào tạm biệt và hẹn gặp lại các anh em trong các video tiếp theo.